Anh Tây gắn bó 9 năm với ẩm thực Thái, vậy mà Việt Nam chỉ cần $1 là khiến ảnh yêu say đắm. Chỉ cần bạn có $1, Việt Nam sẽ không để bạn đói, nhưng lại khiến một YouTuber kỳ cựu sống ở Thái Lan 9 năm phải lặng người khi lần đầu đặt chân đến Việt Nam. Các bạn thân mến, đây là câu chuyện có thật về Gary, một anh Tây ăn ngủ cùng ẩm thực đường phố Thái Lan suốt gần một thập kỷ. Từng tự tin tuyên bố rằng không đâu trên thế giới có đồ ăn ngon, rẻ và đa dạng như Thái Lan. Thế rồi chỉ sau một buổi sáng lang thang ở Sài Gòn, với đúng $1 trong túi, Gary đã bị một ổ bánh mì Việt Nam đánh gục hoàn toàn. Không phải vì giá, mà vì thứ hương vị sâu sắc, thật thà và đầy bất ngờ ẩn trong từng miếng cắn. Và các bạn ơi, chính anh ấy đã phải thốt lên rằng đây là món ăn đường phố ngon nhất tôi từng thử. Và tôi đã thử rất nhiều. Từ 9 năm trung thành với Pad Thái, gỏi đu đủ và súp cay Tom Yum, đến cú sốc văn hóa mang tên bánh mì Việt Nam, Gary đã thay đổi hoàn toàn cách nhìn về ẩm thực Đông Nam Á. Hãy cùng theo dõi hành trình khám phá đầy bất ngờ này, nơi $1 không chỉ mua được bữa sáng, mà còn mua luôn cả một sự thức tỉnh ẩm thực đến từ Việt Nam. Mở đầu cho hành trình 24 giờ khám phá ẩm thực Sài Gòn của mình, Gary Butler đã chọn một địa điểm không thể nào Việt Nam hơn, một cái tên đã quá quen thuộc với người dân Sài Gòn, bánh mì Hòa Mã. Ngay từ những giây phút đầu tiên của video, Gary đã chia sẻ rằng anh ấy đã gắn bó với quán này suốt 10 năm qua. Với Gary, đây không chỉ đơn thuần là một bữa sáng, mà nó còn có thể là bữa sáng ngon nhất không chỉ ở Sài Gòn mà còn trên khắp Việt Nam. Gary không bỏ qua những chi tiết nhỏ nhất về không gian của quán, điều đã làm nên cái chất rất riêng của ẩm thực đường phố Sài Gòn. Anh mô tả những chiếc ghế nhựa nhỏ xíu, đặt gọn gàng nép mình trong con hẻm, với những chiếc xe máy hối hả lướt qua lướt lại. Đây chính là bức tranh đời thường, sống động và đầy sức sống mà chúng ta vẫn thường thấy. Anh còn hài hước kể rằng bàn ăn ở đây còn nhỏ hơn cả bàn chân anh. Một chi tiết rất đỗi đời thường nhưng lại cho thấy sự hòa nhập tuyệt vời của Gary với văn hóa địa phương, không hề có chút khoảng cách nào. Khi món ăn được dọn ra, Gary đã phân tích rất chi tiết một phần bánh mì ốp la đầy đủ, khiến người xem như thể đang ngồi cùng anh để thưởng thức. Phần ăn bao gồm pate béo ngậy, mayonnaise sánh mịn, dưa chuột muối giòn tan cùng cà rốt và củ cải trắng chua ngọt. Đặc biệt phải kể đến chiếc bánh mì baguette giòn rụm, vỏ mỏng tang mà anh ấy ưu ái gọi là crunchy, crispy, flaky Sài Gòn baguette, một miêu tả chuẩn xác đến từng mm về chiếc bánh mì đã làm nên tên tuổi của ẩm thực Việt Nam. Rồi đến phần nhân chảo nóng hổi, 2 quả trứng ốp la lòng đào vàng ươm chảy tan, vài lát xúc xích, giam bông và những miếng chả lụa thơm lừng. Gary còn rất tinh ý nhận ra miếng dồi tiết lớn, một món ăn đặc trưng mà không phải người nước ngoài nào cũng dễ dàng nhận biết và yêu thích ngay từ cái nhìn đầu tiên. Gia vị đi kèm thì đúng chuẩn bài, tương ớt Maggi, những quả ớt xanh cay xé lưỡi, tương ớt và bộ đôi muối tiêu truyền thống. Cách Gary thưởng thức món ăn cũng rất điệu nghệ và gần gũi. Anh xé đôi chiếc bánh mì, dùng một nửa để chấm vào lòng đỏ trứng béo ngậy, một nửa còn lại thì kẹp đầy nhân, tạo nên một chiếc bánh mì kẹp hoàn hảo. Nhìn anh ấy ăn một cách ngon lành, người xem có thể cảm nhận được sự mãn nguyện tột độ. Điều thú vị là Gary đã so sánh món trứng chảo này với một món tương tự ở Thái Lan, nơi anh ấy đã sống gần một thập kỷ. Mặc dù rất yêu Thái Lan, nhưng anh ấy thẳng thắn thừa nhận rằng món trứng chảo của Việt Nam đã chiếm trọn vị trí số 1 trong lòng anh. Điều làm nên sự khác biệt, theo Gary, chính là vị cay nồng của ớt và hương vị độc đáo của rau củ muối, tạo nên một sự quen thuộc nhưng lại rất khác biệt so với bữa sáng kiểu Anh truyền thống. Gary kết luận rằng bánh mì Hòa Mã là một địa điểm cực kỳ nổi tiếng, được cả người dân địa phương và khách du lịch yêu thích. Anh ấy cho rằng đây là lựa chọn hoàn hảo để hòa mình vào cuộc sống địa phương. Anh nhấn mạnh hương vị nguyên bản, không bị pha tạp bởi sốt cà chua hay bất cứ thứ gì khác, giữ trọn vẹn nét tinh túy của món ăn. Đây thực sự là một bữa sáng ấm lòng và đầy năng lượng, mang đến cảm giác chân thật về cuộc sống Sài Gòn. Sau bữa sáng no nê tại bánh mì Hòa Mã, Gary tìm đến liều thuốc quen thuộc của người Sài Gòn để tiếp tục hành trình, cà phê. Anh chọn Every Hub Cafe Roasters ở quận 3, nơi anh coi là quán cà phê yêu thích nhất của mình ở trung tâm Sài Gòn. Anh ấy thích không gian ngoài trời, nơi có thể ngồi thư giãn, nhâm nhi ly cà phê và thậm chí làm việc một chút, tận hưởng không khí trong lành của buổi sáng. Trong lúc thưởng thức cà phê, Gary đã dành thời gian chia sẻ về điểm đến tiếp theo của mình, và đây thực sự là một điều đáng chú ý, nhà hàng ST25 Bikoto. Ngay lập tức, Gary làm rõ rằng đây không chỉ là một nhà hàng đơn thuần, mà còn là một doanh nghiệp xã hội độc đáo, nằm trong khách sạn Sofitel sang trọng. Gary đi sâu hơn vào ý nghĩa của Koto. Đây là một tổ chức từ thiện tuyệt vời, chuyên giúp đỡ những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên khắp Việt Nam. Có thể là trẻ mồ côi, trẻ bị buôn bán, hoặc những em đến từ gia đình cực kỳ thiếu thốn.
Họ được cô Tokyo mang và đào tạo nghề khách sạn trong 2 năm, bao gồm các kỹ năng nấu ăn chuyên nghiệp, phục vụ bàn và cả tiếng Anh. Gary bày tỏ sự hào hứng tột độ với bữa tối tại ST25, không chỉ vì chất lượng ẩm thực được đánh giá cao mà còn vì mục đích nhân văn sâu sắc của nhà hàng. Anh ấy tin rằng đây sẽ là một trải nghiệm đáng nhớ và thực sự mong muốn khán giả của mình sẽ theo dõi phần này của video. Bởi vì theo anh ấy, đó là một mục đích thực sự đáng kinh ngạc và rất đáng để lan tỏa. Điều này cũng cho thấy sự quan tâm sâu sắc của Gary không chỉ đến hương vị món ăn mà còn đến những giá trị văn hóa và xã hội ẩn chứa trong đó. Gary tiếp tục hành trình khám phá ẩm thực buổi trưa để tìm kiếm món mì yêu thích của mình trên thế giới, bún bò Huế. Anh tìm thấy quán ăn này tại một con hẻm nhỏ ở quận 3, một địa điểm đúng chuẩn local với những hàng người đang xếp hàng chờ đợi và nồi nước dùng bốc khói nghi ngút, hương thơm lan tỏa khắp con hẻm. Gary còn miêu tả quán giống như một ngôi nhà được biến đổi thành nhà hàng, một nơi mà bạn sẽ không bao giờ tự mình tìm thấy nếu không có sự mách bảo. Điều này càng làm tăng thêm sự huyền bí và hấp dẫn cho quán ăn. Điều bất ngờ nhất là Gary hoàn toàn không hề biết rằng quán ăn này đã được nhắc đến trong Michelin Guide. Anh ấy nhận được gợi ý từ một người bạn thân và thú nhận rằng nếu biết trước, có lẽ anh đã tránh, vì đôi khi các địa điểm Michelin có thể trở nên quá du lịch hoặc mất đi vẻ tự nhiên, mộc mạc. Tuy nhiên, sau khi thưởng thức, Gary phải thốt lên rằng nó cho thấy tôi biết gì đâu, bởi vì món này trông hoàn toàn đáng kinh ngạc, một lời khẳng định về chất lượng vượt ngoài mong đợi. Gary đã dành thời gian quan sát và mô tả rất chi tiết quy trình chuẩn bị món ăn tại quán, cho thấy sự chuyên nghiệp và tỉ mỉ của những người làm ra món bún bò Huế. Anh thấy một cô đang thái thịt bò thành từng túi lớn chuẩn bị cho khách mang đi, một cô khác thì chuyên tâm vào việc chuẩn bị từng tô bún với các loại thịt khác nhau. Một cô nữa thì chuyên phục vụ phần mỡ béo ngậy riêng trong một chén nhỏ, điều này khiến Gary vô cùng tò mò và ấn tượng. Và một cô cuối cùng thì chuyên trách việc trụng rau muống và giá đỗ trong một tô riêng. Anh ấy dự đoán rằng đây sẽ là một món nước dùng rất đậm đà và nhiều dầu, một nhận định chuẩn xác về bún bò Huế. Gary đã may mắn khi cô gái trẻ hơn ở quán nói được tiếng Anh, giúp anh hiểu rõ hơn về thực đơn. Anh ấy đã gọi món số 9, bao gồm thịt bò tái, bắp bò và gân, và không quên gọi thêm một miếng chả cua. Anh còn biết được rằng món số 7 và 8 thường được pha lăng, người nước ngoài yêu thích, nhưng anh tự tin nói rằng mình có thể ăn được tất cả và muốn thử những món đặc trưng nhất. Trên bàn ăn, Gary liệt kê các gia vị đi kèm, những quả ớt xanh và cam siêu cay, những lát chanh tươi để vắt vào bún, và đặc biệt là sa tế, ớt xả, cay nồng, thơm lừng. Một cô phục vụ tốt bụng còn mang thêm đĩa rau thơm Việt Nam tươi xanh và rau muống, giá đỗ đã được trần. Và không thể thiếu chén mỡ đặc biệt mà Gary đã thấy chuẩn bị lúc đầu. Gary thử miếng mỡ đầu tiên và mô tả nó tan chảy đúng nghĩa trong miệng, với hương vị đậm đà của mắm tôm, sả và vị mặn đặc trưng. Anh ấy còn băn khoăn liệu có nên đổ hết chén mỡ đó vào tô bún không, một câu hỏi mà chắc hẳn nhiều tín đồ bún bò Huế sẽ sẵn lòng giải đáp. Và rồi, khoảnh khắc trọng đại đã đến, Gary bắt đầu thưởng thức tô bún bò Huế của mình. Anh ấy mô tả nước dùng rất đậm đà và phức tạp, với hương vị mắm tôm mạnh mẽ, hơi ngọt và rất béo ngậy từ mỡ. Anh ấy thốt lên "That's unreal", không thể tin được. Gary sau đó thêm sa tế, vắt chanh và thêm rau vào bún để tăng thêm hương vị và sự tươi mát, cũng như giảm bớt độ béo. Anh ấy đặc biệt nhấn mạnh độ cay nồng của ớt tươi và sự tươi mát của rau sống, tạo nên một sự cân bằng hoàn hảo cho món ăn. Gary đã đưa ra một lời khuyên chân thành cho những ai chỉ mới biết đến phở. If you have only ever had food, please get out and have a bún bò. Nếu bạn chỉ mới ăn phở, hãy ra ngoài và thử bún bò đi. Anh ấy khẳng định đây là món mì yêu thích nhất thế giới của mình và cô chủ quán đã làm nó rất xuất sắc. Gary còn là một người nghiện sả và mắm tôm, nên món bún bò Huế này hoàn toàn chinh phục anh ấy. Anh còn rất ấn tượng với chả cua và nhận xét rằng Việt Nam làm các loại chả rất ngon và đa dạng. Gary kết luận rằng bún bò Huế là một tô súp tuyệt vời, đầy đủ các loại textures khác nhau, từ mềm mại đến dai giòn. Anh ấy cho rằng đây là một trong 3 quán bún bò Huế ngon nhất mà anh từng thử. Mặc dù trời mưa bất chợt khi anh rời đi, nhưng Gary vẫn khẳng định rằng bún bò Huế là best thing for me that I've eaten on this trip. Hands down, món ngon nhất mà anh ấy đã ăn trong chuyến đi này, không cần bàn cãi. Một lời khen có cánh dành cho món ăn truyền thống của Việt Nam. Sau những khám phá ẩm thực đường phố đầy bất ngờ, Gary và người bạn chất Kubenov đã đến với điểm nhấn chính của hành trình 24 giờ tại Sài Gòn, nhà hàng ST25 Bicoto. Anh ấy may mắn kịp ngắm hoàng hôn tuyệt đẹp từ hồ bơi trên sân thượng của khách sạn Sofitel trước khi đến bữa tối, một trải nghiệm thư giãn hoàn hảo. Ngay từ những khoảnh khắc đầu tiên bước vào ST25, Gary đã bị choáng ngợp. Anh mô tả đây là probably one of the neatest hotel restaurants I've been in for sure,
chắc chắn là một trong những nhà hàng khách sạn đẹp nhất mà anh từng ghé thăm. Gary ấn tượng với không gian mở, nơi có thể nhìn thấy các khu vực bếp khác nhau và đặc biệt là dịch vụ 10 trên 10 của nhân viên ngay từ 5 phút đầu tiên. Anh còn rất xúc động khi biết rằng tất cả nhân viên tại đây đều là những người đã trưởng thành từ chương trình đào tạo 2 năm của quỹ Koto. Điều này khiến Gary thực sự tin tưởng rằng nếu món ăn ngon bằng một nửa dịch vụ thì họ đã có một bữa tối tuyệt vời rồi. Gary và Chad được Alistair, tổng quản lý của nhà hàng, giới thiệu chi tiết về ST25B Koto. Alistair giải thích rằng đây là một khái niệm độc đáo tại thị trường Việt Nam, được gọi là Social Dining with Impact, ăn uống có tác động xã hội. Koto, với triết lý No One Take One, học từ trái tim truyền xuống cho người khác, được thành lập 25 năm trước bởi Jimmy Phạm, một người Việt kiều Úc. Ông đã sáng lập quỹ sau khi chứng kiến những đứa trẻ đường phố ăn xin, và từ đó, Koto đã giúp đỡ các em có hoàn cảnh khó khăn, trẻ mồ côi có được cơ hội thứ hai trong cuộc đời. Alistair nhấn mạnh rằng tất cả đầu bếp và nhân viên phục vụ làm việc tối nay đều là cựu học viên của Koto, những người đã hoàn thành chương trình đào tạo. Đặc biệt 10% doanh thu của nhà hàng sẽ được chuyển trực tiếp đến quỹ Koto để hỗ trợ các em nhỏ kém may mắn khác trong tương lai. Điều này cho thấy rõ ràng mục đích sâu sắc, ý nghĩa nhân văn mà ST25 mang lại, vượt xa một bữa ăn thông thường. Về ẩm thực, Alistair mô tả các món ăn là Modern Vietnamese, ẩm thực Việt Nam hiện đại, được thiết kế theo phong cách chia sẻ gia đình, tạo cảm giác ấm cúng và gần gũi. Tên nhà hàng ST25 được lấy cảm hứng từ loại gạo ST25 nổi tiếng của Việt Nam, tượng trưng cho câu chuyện từ những khởi đầu nhỏ bé có thể trở thành tương lai tươi sáng, rất giống với hành trình của các nhân viên Koto. Và một điều đáng tự hào nữa là ST25 gần đây đã được vinh danh là Michelin Select tại Sài Gòn. Một điều mà họ không hề có kế hoạch hay hình dung, nhưng lại là một minh chứng tuyệt vời cho chất lượng của nhà hàng. Gary và Chad đã thưởng thức một bữa ăn tối thịnh soạn với nhiều món ăn được trình bày tinh tế và hương vị độc đáo. Bánh bắp cải tiến, bắp ngọt với sò điệp Hokkaido tươi, trình bày hiện đại, hương vị và kết cấu chắc chắn và ngon miệng. Gỏi cá trích tươi, kem dừa, hành tím ngâm chua, rau thơm và lá trầu, cân bằng hương vị. Bánh mì tôm, tôm nguyên con chiên giòn trên bánh mì, ăn kèm sốt, là sự kết hợp độc đáo giữa prawn toast và Vietnamese sausage. Chả giò thịt bò má hầm xé nhỏ, cuộn trong vỏ bột mì chiên giòn, gợi nhớ bánh cuốn vịt quay Bắc Kinh chiên giòn. Súp cua đặc biệt, súp cua tinh tế với tôm sú, măng tây, dầu hải sản, cua tươi từ Cà Mau, được Gary đánh giá là món ngon ẩm thực. Mì xào thịt cừu, món bí mật, một món không trong thực đơn, được Gary gọi là phở không nước theo phong cách xào mì, là món ngon nhất trong ngày. Cơm ST25 và các món chính, gạo ST25 chứ danh, ăn kèm sườn bò Wagyu Úc ướp koji và cá barramundi hấp lá chuối. Khoai tây đặc biệt, khoai tây chiên với nước mắm caramel hóa, vị ngọt, giòn hoàn hảo. Bánh flan cà phê Việt Nam đậm đà với đường caramel hóa và kem tươi sữa đặc. Gary và Chad đều hết lời khen ngợi chất lượng món ăn, dịch vụ tuyệt vời và không gian sang trọng của ST25. Gary khẳng định rằng anh sẽ giới thiệu nhà hàng này cho rất nhiều người, đặc biệt là những ai muốn trải nghiệm ẩm thực Việt Nam trong một không gian đẹp đẽ, thoải mái và có ý nghĩa sâu sắc. Với mức giá khoảng 30 đô la Mỹ cho một thực đơn cao cấp như vậy, Gary cho rằng đó là very reasonable, rất hợp lý, và không phải là một nhà hàng chỉ dành cho sinh nhật hay kỷ niệm, mà là nơi có thể đến thường xuyên cùng bạn bè, gia đình. Kết thúc hành trình 24 giờ khám phá ẩm thực Sài Gòn, Gary đã chọn một bữa sáng cuối cùng vô cùng nhẹ nhàng nhưng không kém phần hấp dẫn, bánh cuốn. Anh đến một quán ăn địa phương ở quận 1, mô tả quán nằm trên một con phố yên tĩnh, tấp nập người dân địa phương qua lại. Điều này cho thấy Gary luôn tìm kiếm những trải nghiệm ẩm thực đích thực, nơi người dân bản xứ thường lui tới, chứ không chỉ là những địa điểm du lịch phổ biến. Món bánh cuốn được cắt thành từng miếng nhỏ xinh, ăn kèm với nước chấm chua ngọt và một chút ớt cay, tạo nên một hương vị cân bằng. Gary giải thích rất rõ ràng về món bánh cuốn, đó là bánh tráng được hấp từ bột gạo, bên trong có nhân thịt heo băm và mộc nhĩ, mang lại cảm giác nhẹ nhàng, mềm mại và thơm ngon. Anh ấy đã hết lời khen ngợi sự kết hợp của hành phi giòn rụm, nấm hương thơm lừng, vị béo của thịt heo và sự mềm mại của bánh cuốn. Anh ấy thực sự yêu thích cảm giác light, fresh, hot, steamy, soft, nhẹ nhàng, tươi mát, nóng hổi, bốc hơi và mềm mại của món ăn này. Gary một lần nữa nhấn mạnh sự thân thiện của người dân địa phương mà anh đã gặp trong suốt chuyến đi, từ những người bán bánh mì đến các cô chú làm bún bò Huế. Anh ấy chia sẻ rằng việc chọn một khách sạn tốt như Sofitel đã giúp chuyến đi của mình thoải mái và không gặp rắc rối. Nhưng điều quan trọng hơn cả là sự hòa mình vào cuộc sống địa phương, khám phá những món ăn đường phố đích thực, không phải là những trải nghiệm xa hoa mà là sự chân thật.
Gary khuyến khích mọi người hãy thử bánh cuốn khi đến Sài Gòn và trải nghiệm cuộc sống địa phương một cách trọn vẹn nhất. Và đó, các bạn ơi, chính là hành trình khiến một người đàn ông từng sống gần một thập kỷ cùng ẩm thực Thái phải quay xe vì một ổ bánh mì Việt Nam chỉ giá $1. Từ hương vị giản dị nhưng đầy chiều sâu, đến những câu chuyện văn hóa và tình người phía sau từng món ăn, Việt Nam đã chạm đến trái tim của Gary không bằng sự hào nhoáng, mà bằng chính sự chân thật và tinh tế trong từng trải nghiệm. Nếu bạn còn đang phân vân liệu một bữa ăn rẻ có thể làm nên chuyện, hãy nhìn Gary mà xem, và hãy đến Việt Nam một lần trong đời. Đừng quên nhấn theo dõi kênh để cùng mình khám phá thêm những hành trình ẩm thực độc đáo và những cú sốc văn hóa thú vị từ khắp mọi miền đất Việt nhé!